Quý vị và các bạn thân mến, theo nhà sử học Mỹ, giáo sư Philip Spayson O'Brien tại Đại học Sưu tầm Andrew, Scotland cảnh báo, sự thay đổi quyền lực ở Mỹ có thể khiến cho NATO bị phá vỡ một cách không thể hàn gắn được. Hôm 2 tháng 9, ông Philip Spayson O'Brien đã tuyên bố trên trang The Atlantic nếu ông Donald Trump trở lại nắm quyền tổng thống, điều đó có thể là dấu chấm hết cho viện trợ quân sự của Mỹ với Ukraine, khiến cho một châu Âu bị chia rẽ, sẽ phải gánh chịu các chi phí khổng lồ của Kiev và cuối cùng NATO chấm dứt hiệp ước. Lập trường của các cử tri ủng hộ ông Trump luôn phản đối việc Mỹ viện trợ vũ trang cho Ukraine. Ông Donald Trump đã nhiều lần tuyên bố sẽ sử dụng viện trợ quân sự làm đòn bẩy để buộc Ukraine phải đàm phán hòa bình với Nga trong vòng 24 giờ sau khi ông nhậm chức. Trong khi hai đối thủ cạnh tranh gần nhất của ông Donald Trump trong đề cử của Đảng Cộng hòa là Thống đốc bang Florida Ron DeSantis và doanh nhân tỷ phú Vivek Ramaswamy cũng đã thảo luận về việc hạn chế hỗ trợ cho Kiev. Giáo sư O'Brien cảnh báo nếu ông Donald Trump hoặc một trong những người giống ông ấy đắc cử Tổng thống Mỹ vào tháng 11 năm 2024, chính quyền mới của Washington sẽ ngừng mọi hỗ trợ cho Kiev. Nếu kịch bản này xảy ra, các quốc gia châu Âu sẽ không thể bù đắp cho Ukraine việc mất viện trợ quân sự của Mỹ. Ông nói thêm, nếu Mỹ rời khỏi cuộc chơi, châu Âu cũng sẽ bị chia rẽ về vấn đề này. Các quốc gia Đông Âu và Baltic háo hức nhưng không thể tiếp tục cung cấp vũ khí cho Kiev. Các quốc gia phương Tây như Pháp và Đức có nhiều khả năng tìm kiếm hòa bình với Nga. Ông nói, kết quả có thể là mất lòng tin, tệ nhất là sự rạn nứt vĩnh viễn trong hợp tác châu Âu. Là người ủng hộ nhiệt thành Ukraine, giáo sư O'Brien cho rằng các nước châu Âu cần tăng cường sản xuất quân sự ngay lập tức để chuẩn bị cho khả năng này. Tuy nhiên, với việc khu vực đồng tiền chung châu Âu, Euro, bước vào thời kỳ suy thoái trong quý 1 năm 2023 và sản xuất công nghiệp ở Đức giảm sút, các nước châu Âu khó có thể tự mình hỗ trợ được quân đội Ukraine. Dự đoán của ông O'Brien dựa trên giả định rằng Ukraine vẫn có khả năng chiến đấu vào năm 2025. Theo số liệu của Nga, Kiev đã mất 43.000 quân trong 2 tháng đầu của cuộc phản công đang diễn ra, mà không thể xuyên thủng nhiều lớp chiến hào và công sự do Nga bố trí dọc toàn bộ chiến tuyến Kherson Donetsk. Trước khi chiến dịch bắt đầu vào đầu tháng 6, nhiều phương tiện truyền thông phương Tây đưa tin, việc Mỹ và NATO có tiếp tục viện trợ quân sự cho Ukraine hay không phụ thuộc vào sự thành công trong cuộc phản công của Ukraine. Bản tin trên kênh tin tức Hot 24 giờ đến đây xin được tạm dừng. Nếu quý vị và các bạn thấy nội dung video hay xin hãy nhấn like, bình luận và chia sẻ. Quý vị và các bạn nhấn đăng ký kênh và nhấp vào biểu tượng chuông dưới góc phải màn hình để nhận được thông báo những video tải lên mới nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn.